Deck này nó sẽ combo xoay quanh mấy con rank 5, cho nên em chú ý mấy con rank 5 ở trong deck ha, được chưa? Ngoài ra thì mình deck này nó sẽ chia làm hai phần, phần đầu mình sẽ combo K9 thuần, phần sau mình sẽ combo K9 với One Show. Do đó nếu nào chưa rành One Show thì sẽ xem bắt 64 của mình ha. Yeah. Rồi, khi anh em bắt đầu với Noroi ha, nó một summon đó. Nếu con K9 thì khi ợp mà nó có hai lá trên tay và trở lên thì mình nên có thể nô một summon đó nha. Nên mình sẽ sum Yokul lên. Lúc này nó sẽ bị lock K9. Tuy nhiên nếu mà con Yokul nó không còn trên sân nữa thì không bị lock anh em nha. Cái này mình sẽ add được một lá. Thì ở đây mình sẽ add cái lá Laten lên. Sử dụng hai kèo lúc này mình sẽ lên K9 Ripper ha. Ripper để sẽ khi mà ợp kích hoạt Face Monster á, thì lúc này ở trên tay hoặc dưới bộ thì lúc này mình có thể negate nha. Thì nếu mà ợp nó có cầm kích hoạt Nibiru thì anh em cũng có thể negate được. Rồi. Thì lúc này anh em có thể kích K4K9. Mình sẽ lấy K4K9 ha. Kích hoạt Latte xâm lên. Lúc này mình sẽ add kích Latte để mình add. Thì lúc này mình có thể add cái lá K9, lá Sharp ha. Lúc này mình sẽ kích hoạt K4K9 ha. Lúc này mình sẽ được add một monster lên. Thì lúc này em có thể add Izuna lên. Sử dụng hai kẹt lúc này mình sẽ lên cái con Nas. Tất nhiên em có thể lên cái con Valor này cũng được nha. Thì đây mình có thể lên Nas. Kích hoạt Nas. Bỏ hai material đi. Lúc này mình sẽ lấy cái con 104 làm nguyên liệu. Thì lúc này mình sẽ ha, tại vì mình lấy cái này là mình sẽ lấy trên sân, được chưa? Lúc này mình sử dụng nó, mình lên. Tại sao phải lấy 504? Thì ở đây nè, khi mình sẽ kích hoạt cái đây thì mình sẽ giải thích ha, mình sẽ bỏ material kia nha. Lúc này mình sẽ lên con sim 104 nè. Con sim 104 nó có một effect ha. Có một effect là khi nó có một con 104 thì nó mới kích hoạt effect như này nha anh em nha, đi gây với lại cho absent một card ha. Do đó bắt buộc nó phải có kích hoạt cái kiểu này để lấy con sim 104 lên. Khi nó xong thì lúc này nó sẽ destroy một card. Lúc này mình sẽ được up một cái spell của K9 ha. Lúc này mình sẽ có con này có thể đi gây một monster ở trên tay nha, ở dưới bộ nha. Con này có thể đi gây monster ở trên sân hoặc là send một card của ha. Con này có thể sum hai con K9 thì em có thể sum mấy con K9 để anh em lên bài. Yeah. Thì mình sẽ đánh thử anh em xem. Cái này anh em có thể sum lên nè, sum mấy con K9 lên. Thường thì mình sẽ sum con K9 Work hoặc là con này ha, con sách này nha. Lá này có thể vừa sum vừa destroy luôn ha. Combo cho mỹ sắc thì mình sẽ destroy được hai card. Nó chạy lên luôn. Thì khi end phase thì nó sẽ bị destroy lá này nha anh em. Rồi, khi bắt đầu với hai card ha, mình sẽ là một Yokul sum lên, Izuna lên, kích hoạt Izuna. Này mình sẽ send tôi biết xuống kích hoạt Yokul. Cái này mình sẽ lấy rồi ha. Mình sẽ là một summon đâu rồi. Kích hoạt. Thì mình sẽ sum Izuna lên. Hoặc là sum Yokul nhé. Trong hai con này đó. Rồi.
sử dụng 2 kẹt. Mình sẽ lên Ripper. Lúc này thì vừa đủ 5 kẹt thì anh em sẽ né được Nibiru nha. Nếu ở cái Nibiru này Ripper nó sẽ đi gây liệt. Đó. Mình sẽ bỏ một con Noro số 1. Cái này mình sẽ lấy cây for K9 ha. Kích hoạt cây for K9. Mình sẽ lấy Laten lên. Kích hoạt Laten. Mình sẽ zoom Rubik lên. Lúc này mình sẽ kích Laten. Mình lấy Latch Up. Sử dụng 2 kẹt lúc này. Mình sẽ lên Nash. Rồi, bắt đầu kích hoạt Nash. Bỏ 2 Zero đi nút cái 104 vô. Mình kích cái này ha. Mình lên con Nash kia. Sau đó kích hoạt Nash tiếp. Ở đây mình sẽ bỏ để giữ 104. Sau đó mình lên 100C 104. Lúc này mình sẽ được có một cái Negate Monster vừa send được một card ha. Tiếp đó mình sẽ destroy luôn cái lá cây for K9. Thì mình lấy lá spell ốp xuống. Rồi. Tiếp tục sử dụng 2 kẹt còn lại mình sẽ lên con Valon. Valon nó sẽ cho up một lá xuống. Đây. Mỗi lần kích hoạt thì nó sẽ cho fade down up nhé. Sân thì cũng khá là chiến rồi nè. Thì lúc này up nó xâm thì mình sẽ kích hoạt để cho up nó fade down. Đó. Đó, như vậy. Thì lỡ up mà nó cứ kích hoạt gì nữa thì nên có thể kích cái này. Có thể kích như vậy. Mình xâm K9 lên. Từ đó thì anh em có thể reset lên. Lên Jack. Jack nó sẽ cho restore một card của thôi. Rồi này. Vậy nhé. Anh em nào chưa rành tiếng Anh có thể đến với masterduel.vn. Đây là kênh có dịch toàn bộ card ra tiếng Việt cho anh em tham khảo. Rồi, nên bắt đầu với Matlab và Sue thì mình sẽ nô một Super Matlab. Mình sẽ được add một One Visual. Thì đây mình sẽ add một spell lên thì mình sẽ add được cái lá One Visual này. Kích hoạt lá field. Mình sẽ được add một One Visual tiếp. Khác hại ha. Thì ở đây mình sẽ lấy Diêu Long. Kích hoạt Sue. Bắt đầu Special kích luôn Diêu Long cho nó nhảy lên. Dùng 2 kẹt lúc này mình sẽ lên Ripper. Kích hoạt. Mình sẽ bỏ một material đi. Đây mình sẽ add
thì anh em sẽ add cái lá Sukun lên. Tiếp tục lá rock trên 1 ha. Lá rock nó sẽ cho add bài lên hoặc là special sum, nhưng bây giờ đâu có commercial trên tay đâu. Anh em phải add cái lá level 5 lên nha, tại vì lá Sukun này kích hoạt với level 5 mà. Đây, cho nó nhảy lên. Thì đây anh em sẽ có hai sự lựa chọn. Em sử dụng hai lá này để anh em lên SB để bandit bài, hoặc là anh em lên kiểu khác cũng được. Thì ở đây mình sẽ lấy la tên lên trước. Anh em có thể kích lên SB pha này nè. Đó. Tuy nhiên thì anh em có thể lên con nát trước nhé. Lên con nát thì không cần là SB luôn, SB để thân sau cũng được. Rồi mình sẽ bỏ hai material đi, mình sẽ lấy một material trong deck lên, được có cách cái này nha. Ở đó thì anh em bắt đầu sum Latin lên. Đó. Thì nãy pha nãy mình đã nói rồi, nếu anh em lên SB thì vẫn sum lên, lấy Latin sum lên thôi nhé. Lúc này mình sẽ kích, bắt đầu mình sẽ lấy cái lá K4K9 ha, sẽ kích lá K này đi. Lúc này mình sẽ được add và Water Show lên, thì anh em có thể chọn Izuna hoặc là chọn Lubit nha. Izuna lên tay cũng được. Rồi lúc này mình sẽ dùng hai card. Lúc này thì anh em sẽ chọn SB hoặc là lên cái con Valon. Mình nghĩ lên Valon là hợp lý hơn nhé. Valon này khá là mắc dịch đấy. Rồi sau đó thì mình sẽ dùng cái con gọi là lên nát bằng combo giống combo chợ trước ha. Đấy. Tiếp tục kích nát, bỏ material đi. Đây mình sẽ lên con number 1 C101, bắt đầu mình sẽ bắn. Đó, cái đó mình là kích là option. Được chưa? Thì đây lá này mình sẽ add được cái con Wild Visual ở thân sau, mình sẽ được add lên tay. Cái này có thể negate một monster ở trên tay của hợp ha. Lá này có thể negate ở trên sân và rút một card của hợp nhé. Còn lá này có thể target cái monster của hợp cho nó fade down. Chưa? Con này có thể biến lên K9 để vừa rồi sau đó destroy, thì thường mình sẽ lên con K9. Sau đó destroy thêm một card nữa, tức là destroy được hai card đó anh em nha. Thường giờ mấy này nó không đánh mình nên mình đánh nói với anh em xem nè. Đó thì anh em có thể cho ập cái fade down nha, bỏ material đi. Đó rồi sau đó anh em có thể lấy bài, lấy con visual lên. Anh em có thể lấy Geo Long hoặc là lấy hết lớp thì được ha. Rồi đó. Rồi sau đó anh em ví dụ anh em phải kích Ripper, sau đó anh em mới kích lá này nha anh em nha, cho nó lợi. Rồi nhé. Tất nhiên là phần này nó sẽ bị destroy. Khi anh em bắt đầu với Take Your Show và Yokun thì mình sẽ kích hoạt Take Your Show. Show Yokun thì mình sum bắt lớp, sum cái cùng hệ ha. Kích hoạt mắt lớp, mình sẽ lấy lá fill lên, kích hoạt lá fill. Thì ở đây mình sẽ tắp kết vô, thì ở đây mình sẽ lấy cái lá Ryzen lên, sẽ normal summon Ryzen, kích hoạt. Thì ở đây mình sẽ lấy cái lá Sue lên, kích hoạt Yokun, xâm lên. Lúc này mình sẽ kích Yokun thì mình lấy Latin lên, mình sẽ sử dụng Ryzen để mình lên Visual Rock, mình sẽ kích Rock để lấy. Ở đây mình sẽ đủ hệ file với hệ đất rồi, thì mình sẽ kích Hose để kéo bài lên, show lên, sum Vadius lên.
Rồi, bắt đầu sử dụng 2 kẻ để lên Ripper. Kích hoạt Ripper. Thì anh em sẽ bỏ vô full đi. Lúc này anh em sẽ lấy cái lá cây K9 ha. Kích cây K9. Thì anh em sẽ lấy Izuna lên. Bắt đầu kích Radius. Mình sẽ show 3 hệ. Mình sẽ bắn nè. Sau đó mình sẽ up. Tiếp tục kích Latin, kéo bài lên. Sử dụng 2 kèo lúc này mình sẽ lên. Thì như mình đã nói thì anh em có thể chọn giữa Vadian và Fornax. Mình sẽ chọn Vadian này. Rồi. Sau đó thì anh em có thể end phase để kích lên thêm lấy thêm lá cháp. Thì mình sẽ kích đây lá cháp vô. Thì đây cái field này mình sẽ có cái gì? Rồi khi anh em có Ryzen và với Yokun thì mình sẽ kích hoạt Normal Summon Ryzen. Mình sẽ lấy Square lên, kích hoạt Square, kích hoạt Yokun, Square lên cho nó nhảy lên đây. Square cho kế bên nè. Sau đó mình sẽ kích Yokun thì mình lấy Latin lên. Sử dụng Ryzen để lên con linh 1. Dùng con linh 1 mình sẽ kéo lại Ryzen. Lúc này mình sẽ kích cái lá Sue. Mình đã có 2 hệ fire và hệ đất. Thì đây mình sẽ kéo được cái lá mắt lớp. Kích hoạt mắt lớp, mình sẽ được lá field. Kích hoạt lá field. Mình sẽ tắp kết vô mắt lớp thì mình lấy là con Vadius lên. Kích hoạt Vadius. Ở đây thì anh em có thể kích Vadius. Cho nó nhảy lên. Rồi kích Sue cho nó nhảy lên lại. Lúc này sử dụng 2 card lên là Ripper. Kích hoạt Ripper. Sẽ bỏ vô Yokun xuống. Để lấy cây K9 nè. Kích hoạt cây K9. Mình sẽ add lá Izuna lên. Sau đó mình sẽ sử dụng Vadius. Mình sẽ bắn. Mình sẽ show 3 card này mình sẽ bắn. Kích hoạt lá cây K9. Đớp được lá spell xuống. Tiếp tục kích Latin. Nó nhảy lên. Dùng 2 kèo lúc này thì mình sẽ tiếp tục kích. Mình sẽ lấy lá cháp lên. Dùng 3 card, 2 card để mình sẽ lên con Valiant.
Rồi, vậy là xong nhé. Tiếp tục thì end phase thì lúc này cái lá fill nó sẽ cho, khi có 2 con K9 ha, 2 con bảo show thì nó sẽ cho up lá chart. Lá chart xuống. Rồi, lúc này anh em có thể kích cái lá Valor anh em lấy bài lên nhé, kích Valor lấy, hoặc là sum lá bài trên tay xuống cũng được, còn không thì anh em có thể kích cái lá Valor này nè, mình sẽ bỏ một zero đi, mình sẽ up cái bài go up xuống đó, như vậy. Tiếp tục ha, thì anh em có thể kích cái lá sau khi anh em kích cái lá Ripper xong á, thì anh em nên mới có kích cái lá tiếp, cái lá chap hoặc là lá fill nhé, hoặc lá spell này nhé. Đó, khi em kích spell nè, lắp kết vô này thì anh em nhảy lên. Đó, anh em mình sẽ destroy tiếp. Rồi tiếp, sau đó mình sẽ kích, mình sẽ add cái lá dưới mộ lên. Đó, lá cháp thì để dành, lá này để dành đủ rồi mình bắn thôi vậy nhé. Rồi, như anh em có Zoe và Ryzen, mình sẽ có bộ như sau: kích hoạt Zoe, xong mới lên thôi. Rồi, normal summon Ryzen, cái này kích hoạt, mình sẽ siêu long lên, kích hoạt đại con Ryzen để siêu long nó sẽ kích hoạt ha, tô lên để siêu long nó nhảy lên. Sau đó sử dụng cái kẹt Ryzen nhảy lên, sử dụng 2 card lúc này mình sẽ lên Ripper, kích hoạt Ripper, tất nhiên là sát Yukun lên, bỏ một, kích con này luôn, lấy lên, lấy Diêu Long lên, mình sẽ lấy Yukun lên, kích hoạt Yukun, nó nhảy lên, kích hoạt Yukun tiếp, mình sẽ lấy Latin lên, sử dụng lên 2 card này. Mình không thích lên SB chỗ này đâu, như mình đã nói trước rồi, thì mình sẽ lên như kiểu này, bỏ 2 card đi. Đó, mình sẽ lấy hút con này vô, đừng có hút con pha này nhé, hút con này ở đi thân 2 thì mới hút kiểu này thôi. Rồi, bắt đầu lên này, đi đây ha. Rồi, bắt đầu kích Latin, chùm lên, lúc này mình sẽ nói tiếp K4 K9 ha, mình sẽ kích hoạt K4 K9, mình sẽ lấy Izuna lên, sau đó mình sẽ kích hoạt con này, mình sẽ bắn, tiếp tục kích và sẽ Black Spell. Rồi, sau đó sử dụng 2 kẹt, lúc này mình sẽ lên con
ba lôi. Dạ. Kỳ này cũng khá là ngon nha anh em. Vậy nhé. Rồi, thôi đánh thử đây, xem đó. Căn bản là ợp nó sẽ không đánh gì hết. Đó. Thì nếu có thể cho nó bay áp, còn mình chịu rồi đi. Kích hoạt tiếp, lấy bài lên tay đó, lấy Ryzen Diêu Long đó, lấy Ryzen tốt hơn. Thì anh em có thể, con này anh em có thể lên anh em bắn tiền em nữa. Khi kích Ripper rồi mới kích lá này nha anh em nhé. Này mình sẽ lên rồi, cắm lại là destroy, tiếp tục kích Ripper, kích Jack rồi tiếp.